Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh hẹ nha. Với cái cách pha bột này thì mình thấy bánh có độ dẻo, mềm và dai dai. Ăn cùng với cái nhân hẹ nó thơm thơm nè. Mình làm thêm cái chén nước tương nữa, ngon lắm. Bây giờ mời các bạn cùng xem nha. Phần bột thì mình chuẩn bị ở đây là 50g bột năng là 1/3 chén. Bên đây là một chén bột gạo 150g. 2/3 chén bột nếp 100g, một chút xíu muối nữa nha. Phần nhân thì mình có 200g thịt nạc, mình băm ra, mình dùng cái loại nạc vai heo cho nó ngon. Tỏi và hành, đầu hành mình băm. Còn bên đây là hẹ nè, mình dùng 300g đã rửa sạch rồi, mình nó cũng tét ra luôn rồi. Sẽ lấy luôn cái phần gốc hẹ luôn ha, cho nó ngọt. Rồi bây giờ cái phần hẹ các bạn sẽ xắt cho nó nhỏ nhỏ ra. Mình xắt nhỏ nhỏ thì chút nữa cho vào nhân bánh nó sẽ đều và ăn nó sẽ đều ngon, nó không có bị lởm chởm. Rửa cho sạch để ráo rồi mình hãy xắt thì chút nữa mình xào nó sẽ không có bị đọng nước. Xắt đều hết luôn, khoảng một nắm tay á. Phần hẹ xắt xong rồi nè. Bây giờ các bạn chuẩn bị cái chảo mình đi xào nhân. Mình cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ha, cho tỏi và cái gốc hành hồi nãy nè, mình băm nhỏ ra mình xào cho nó thơm. Hoặc là các bạn dùng hành tím cũng được nữa. Rồi bây giờ nó dậy cái mùi thơm lên, các bạn sẽ cho hết cái phần thịt nạc hồi nãy mình băm vô. Băm hay là xay gì cũng được ha, nhưng mà ở đây mình băm vừa vừa thôi, không có quá nhuyễn đâu. Nhuyễn quá vô nhân thấy không có thấy thịt đó, nó không ngon. Cho nó săn lên thì bây giờ sẽ cho hẹ vô. Phần hẹ này thì các bạn nhớ để lửa lớn ha, mình đảo chút xíu là được cho nó đừng có bị ra nước. Xào sơ qua. Rồi cái chuẩn bị gia vị mình nêm luôn cho cái phần nhân nó vừa ăn. Mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh đường, 2 muỗng cà phê hạt nêm, khỏi cần cho muối. Rồi mình trộn đều lên. Hoặc là các bạn nêm theo vừa miệng của mình ăn là được nếm thử cho nó mặn mặn ngọt ngọt là nó ngon. Phần nhân thì mình sẽ tắt bếp để quăng bên cho nó ráo nước. Rồi bây giờ pha bột nha, mình sẽ cho lần lượt hết 3 loại bột vào trong thau nè. Rồi các bạn trộn sơ cái, mình cho muối vô luôn. Trộn cái ha, cho bột này nó đều lại với nhau rồi cái mình hỏi chuẩn bị nước sôi. Nhất định phải là nước sôi nha, từ 270 cho đến 300ml. Tại vì nếu các bạn làm nước xào hỏng được sôi là xe bột nó không có được kết dính nó chảy ra. Cho từ từ thôi. Cái lượng bột tùy theo, nếu mà nó cũ thì nó hút nước nhiều, còn nó mới thì cái lượng nước nó hút ít hơn. Rồi mình thêm vào 2 muỗng canh dầu. Trộn đều một cái nữa ha, cho bột nó nguội bớt một cái rồi mình mới nhồi được. Lúc này nó còn nóng dữ lắm nè. Trộn sơ qua cái là được. Nhồi cho nó dẻo, có dầu ăn vô thì bột của mình nó dẻo. Và cái phần bột của mình nó có cho bột nếp kết hợp với bột gạo thì bột nó sẽ không có bị chảy đâu. Dùng hoàn toàn bằng nước sôi. Nước các bạn nấu nó hơi nhiều một chút hay trừ hao để cái ấm của mình nó sôi già. Bây giờ nó dẻo mềm vậy là được nè. Thoa vào trong tay một ít dầu ăn nha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bột mình bắt bánh luôn. Bột dẻo mềm và nó không có bị khô đâu. Làm vậy thì cái bánh ra nó mới mềm ngon nha. Còn các bạn làm nó hơi khô mà cầm lên nó nứt là ra cái bánh nó hơi cứng. Mình sẽ múc cái phần nhân cho qua bên. Nhân này mình để riêng cho nó ráo cái nước để vô cái bánh nó không có bị mềm bánh. Rồi bây giờ mình sẽ túm nó lại nha. Túm cho nó đừng có ló nhân ra là được Có dư bột thì mình bỏ bớt ra. Rồi cái do cho nó hơi tròn tròn lại, đè dẹp dẹp một chút. Vậy là được rồi nè. Nhìn cái bánh nó đều. Mình để qua bên đây thì mình lót cái miếng giấy dầu cho nó đừng có bị dính Hoặc là các bạn hấp lá chuối luôn cũng được, nhưng mà mình sợ hấp lá chuối ra cái màu nó không đẹp Rồi bây giờ cho lên hấp. Các bạn hấp với lửa nhỏ thôi ha. Mình hấp trong vòng 20 phút.
đừng có để lửa lớn quá. Bánh của mình hấp chín rồi á, thì mình tắt bếp luôn. Các bạn có bột nếp và bột gạo nên là cái bánh không có bị phình đâu. Mình dùng hoàn toàn bột nếp không á, thì nó sẽ phình nở ra. Bột nó trong veo vậy là nó chín ngon rồi nè, thơm phức luôn. Bánh hẹ đã sẵn sàng với lớp bột mềm dẻo, bóng và có cái phần nhân hẹ nó ló ra xanh xanh, nhìn cũng hấp dẫn con mắt nữa. Sẽ chất ra hết luôn ha. Bánh hẹ thì các bạn làm xong mình quét sơ lên một lớp dầu, cái lớp mặt ở bánh thì nó không có bị khô. Dù mình để cả ngày bánh nó vẫn không có bị khô luôn. Còn các bạn không quét sơn lớp dầu thì nó dễ bị khô cái mặt bánh lắm. Nhìn quá trời hấp dẫn luôn. Mình ăn kèm là nước tương, mình pha chút xíu giấm đường, rồi cái cho tỏi ớt băm vô nữa là ngon rồi. Đừng có cho thêm nước ha, mình ăn đậm đặc thì nó ngon hơn. Lớp bột mình pha cái công thức này thì mình thấy bánh của mình nó có độ dai, độ mềm và độ dẻo. Ở bên trong là nhân hẹ và thịt. Còn nếu mà các bạn không có thích thịt thì mình dùng hẹ không cũng ngon nữa. Quá trời ngon luôn ha. Bột pha vậy là mình bảo đảm các bạn là mềm ngon luôn, không có bị khô đâu. Chan lên một ít nước tương nữa, thêm tỏi ớt vô nữa là nó hấp dẫn rồi. Nước tương các bạn cho một chút xíu giấm hoặc là chút xíu đường chanh là ngon lắm, nó không có bị mặn quá. Rồi bây giờ mình sẽ múc cái này vô trong dĩa nha. Nó hơi rớt ra tùm lum nè, tại vì hồi nãy mình cắt trang trí nè. Sẽ cho hết vô. Còn nếu mà không có ăn theo cái kiểu nước tương thì các bạn kết hợp nước mắm chua ngọt cũng ngon. Đậm đà ngon miệng, thơm phức luôn các bạn. Cái nhân hẹ đó, đặc trưng của cái mùi bánh là phải có cái mùi thơm từ hẹ. Một loại bánh hẹ truyền thống của người Hoa, ăn kèm với nước tương tỏi ớt. Còn các bạn thích cho cái vỏ bột của mình nó giòn hơn thì ngoài hấp chín ra xong thì các bạn cũng có thể mình chiên vàng hai mặt bánh để cho nó vàng và nó giòn nhẹ. Mình ăn kèm với đồ chua và một ít nước mắm chua ngọt hoặc là tương ớt, tương cà gì cũng ngon luôn á. Với hai cách ăn vừa đặc biệt mà vừa lạ miệng thì mình chúc các bạn ai cũng có được cái món bánh hẹ ngon ngay tại nhà để thưởng thức. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và nhận các video mỗi ngày xem kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.